Hello anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với channel của mình. Hôm nay thì mình làm một cái video clip cho series là chinh phục Warpath tập 4. Cụ thể trong nội dung ngày hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn anh em cách nâng cấp công trình làm sao cho nó tối ưu và hiệu quả nhất nhé. Ok. Rồi thì trước tiên thì khi mà vào game thì chúng ta sẽ có các cái phần nhiệm vụ mà anh em cần phải quan tâm, và thông qua các cái nhiệm vụ chương này thì anh em sẽ mường tượng được cơ bản về cái cách mà chúng ta có thể tham gia được trò chơi, cách để chúng ta nâng cấp được các công trình, cũng như là cách để chúng ta nghiên cứu, được chưa? Tuy nhiên là ở trong cái trò chơi game Warpath này thì nó có rất nhiều các công trình khác nhau, và nếu như chúng ta không đầu tư, không tập trung vào một vài công trình cố định thì chúng ta sẽ rất khó để có thể đạt được hiệu quả cao, cũng như là tối đa hóa cái lợi ích mà cái trò chơi game này nó đem lại cho chúng ta. Ok, cho nên là trong cái quá trình mà mình chơi game thì có một số cái công trình có lẽ là mình phải gác lại và chúng ta cũng không lên động lên nó, nhưng cũng sẽ có một số cái công trình mà mình phải tập trung ưu tiên nâng cho nó trước tiên. Thì hiện tại là mình cũng đã có rất nhiều các video clip liên quan đến vấn đề về nâng cấp công trình. Tuy nhiên có thể nó đã ở những cái phiên bản 2.0, 3.0 hoặc là 4.0. Còn bây giờ phiên bản 5.0 thì chúng ta sẽ có những cái công trình như thế nào? Hiện tại thì như anh em đang nhìn thấy ở đây là cái base của mình là hầu hết là đã có full công trình. Tuy nhiên là level của nó sẽ có ở các cấp độ khác nhau, được chưa? Và cái quy tắc mà khi chúng ta nâng cấp công trình đấy là gì? Chúng ta ưu tiên, cái đầu tiên là ưu tiên cho nhà chính. Nhà chính của chúng ta cần phải nâng cấp được cấp cao nhất có thể để có thể active được các cái công trình khác. Và tất cả các công trình khác nó sẽ phụ thuộc vào level của nhà chính. Và như anh em đang nhìn thấy đây là cái nhà chính của mình đang có level là 25. Và mục tiêu của mình sẽ phải đặt các cái mốc là lên đến 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32 và thậm chí là lên con số 32 nhanh nhất có thể trong thời gian sớm nhất nhé. Và muốn làm được điều đó thì chúng ta phải tập trung tài nguyên cũng như là các cái phần nguyên liệu mà mình chế ra được để dồn vào một số tòa nhà nhất định thôi, chứ mình đừng nâng cấp dàn trải. Vậy thì những cái tòa nhà nào là những tòa nhà quan trọng thì hiện tại anh em có thể chú ý ở đây. Mình để ở đây là 5 cái tòa nhà mà anh em cần phải ưu tiên đầu tiên. Đầu tiên là cái trung tâm nghiên cứu, là cái công trình mà anh em bắt buộc phải nâng cấp ngay sau khi nâng cấp nhà chính. Chúng ta lên level nhà chính của 26 thì chúng ta cũng phải ưu tiên cái trung tâm nghiên cứu lên level 26 nhé. Sau đó là cái xưởng sản xuất này cũng phải được lên level 26 nhé. Và tiếp theo là mình sẽ phải lựa chọn một cái nhà lính, một cái trại lính. Ở đây thì mình lựa chọn cái trại lính số 1 để nâng cấp lên level 26. Ngoài ra chúng ta sẽ còn có hai cái nhà nữa. Một là trung tâm nghiên cứu liên minh, trung tâm hỗ trợ để giúp cho chúng ta có thể nhận được nhiều hỗ trợ hơn, giúp chúng ta nghiên cứu nhanh hơn, được chưa? Và cái thứ 5 là cái trại lính dự bị. Trại lính dự bị này cực kỳ quan trọng bởi vì nó cung cấp cái số lượng lính dự bị cho chúng ta. Và cái số lượng lính này sẽ quyết định cái việc là chúng ta tham chiến ở trên chiến trường nó lâu hay là nó nhanh. Nếu như cái số lượng lính dự bị nó ít thì chúng ta chỉ có một cái giới hạn thời gian tham chiến nhất định thôi. Còn đâu là chúng ta sẽ phải ngồi bên ngoài và chúng ta ngắm nhìn các cuộc chiến, được chưa? Thế thì đây là 5 cái nhà mà chúng ta cần phải tập trung. Ở những cái giai đoạn đầu game thì anh em chỉ cần nâng cấp đủ 5 nhà này là đã có thể nâng được nhà chính lên cấp độ tiếp theo. Nhưng càng về sau thì 5 cái nhà này nó không đủ để cung cấp cái điểm chỉ số xây dựng. Đây này, cái chỉ số xây dựng này này. Chúng ta cần phải đạt cái chỉ số xây dựng này thì mới nâng cấp được nhà chính lên level 26 nhá. Thế thì để đạt được cái chỉ số xây dựng này thì mà khi chúng ta nhấn vào Go ở đây thì cái hệ thống nó sẽ tư vấn cho chúng ta một vài cái công trình mà có thể nâng cấp được ngay bằng cái nút màu vàng này. Tuy nhiên chúng ta cứ theo cái việc mà trò chơi game khuyến cáo như thế này thì còn rất lâu chúng ta mới có thể đạt được cái mục tiêu cuối cùng của mình. Do đó là chúng ta cần phải lựa chọn, và cái lựa chọn cần là phải tối ưu. Hiện tại là mình có thể nâng cấp được sân bay lên level 17 nhưng mình sẽ không nâng cấp nữa và mình sẽ phải đợi để làm sao để mình nâng cấp cái trại lính số 2 lên level 25 và trại lính số 3 lên level 25. Đấy, hoặc là cụ thể là nâng trại lính dự bị lên đến level 24 và 25 nhá. Đấy, do đó là gì? Mình sẽ ưu tiên cái ưu tiên thứ hai chính là các trại lính. Đấy, sau khi mình nâng cấp đủ 5 cái nhà này thì mình sẽ ưu tiên trại lính số 2
lên level 25 mà nó vẫn chưa đủ cái điểm xây dựng thì tiếp tục lại nâng level của trại lính thứ 3. Ok, lên level 25. Có một số cái tình huống, có một số cái giai đoạn là bạn sẽ phải cần ưu tiên những cái nhà sau đây. Một là tường thành. Tường thành là một trong số những công trình mà mình cũng phải đi kèm với nhà chính. Để làm sao? Bởi vì tường thành nó sẽ cung cấp cho chúng ta cái độ bền của tường thành. Và độ bền này nó sẽ giúp cho căn cứ của chúng ta cứng cáp hơn và có khả năng trụ được lâu hơn ở trên chiến trường. Và nếu như độ bền của tường thành quá thấp thì chúng ta rất dễ bị các đối phương là sử dụng các đơn vị xe tăng đơn giản tấn công được vào công trình chúng ta, như thế là chúng ta sẽ không được đảm bảo. Ok. Và cái công trình thứ hai đấy chính là cái pháo phòng không. Pháo phòng không cũng là một công trình mà luôn luôn được ưu tiên để chúng ta nâng cấp theo cái cấp độ của nhà chính. Đấy. Cái pháo phòng không này nó sẽ hỗ trợ cho chúng ta trong quá trình là phòng không, bắn các cái tiêm kích cũng như là máy bay ném bom của kẻ thù. Ngoài ra nếu như lên đến level 30, đấy, pháo phòng không lên được level 30 là nó sẽ cộng một tầm bắn cho các đơn vị lính đồn trú của chúng ta ở trong nhà. Cho nên đây là một trong số những cái lợi ích rất lớn của pháo phòng không đem lại. Và mục tiêu của chúng ta phải lên được đến ít nhất là level 30. Được chưa? Còn đẹp nhất là vẫn là level 32 để chúng ta có thể chống được các cái bài gọi là pháo 5 ô. Đó nhé. Rồi, vậy thì tổng kết lại là chúng ta sẽ có những cái công trình, ngoài 5 cái công trình mình khuyến cáo ở đây thì chúng ta sẽ còn có là tường thành và cái pháo phòng không. Một số người còn có thể nâng cấp cả tháp canh, nhưng mà theo mình thì cái tháp canh này anh em có thể tạm gác lại sau cũng được. Chúng ta không cần thiết phải đầu tư quá sớm cái tháp canh, bởi vì là cái hỏa lực từ tháp canh nó không thấm là bao nhiêu so với cái hỏa lực mà anh em gây ra từ các đơn vị cả nhé. Cho nên là chúng ta có thể ưu tiên về sau để tiết kiệm được nguyên liệu cũng như là được cái phần tài nguyên này để chúng ta nâng cấp. Được chưa? Và một số trường hợp thì nhiều người chơi sẽ lựa chọn về máy bay. Thì tuy nhiên là trong giai đoạn đầu của trò chơi thì cái việc mà máy bay của anh em nó đã khỏe mạnh chưa thì cái đó này mình không dám chắc. Được chưa? Cho nên là cái việc mà đầu tư vào cái nhà chứa máy bay này thì cũng là một cái bài toán mà anh em có thể tính toán. Nếu như chúng ta xác định chơi máy bay thì chúng ta nên đầu tư vào một nhà chứa máy bay đi kèm với cấp độ của nhà chính. Còn nếu không thì chúng ta nâng cấp vừa phải lên đến được một cái cấp độ để cấp độ 20 thôi, là để chúng ta lấy cái phần búp hỏa lực là 10% là đủ rồi. Còn lại là chúng ta sẽ tạm dừng. Được chưa? Tạm dừng để tích lũy các cái phần nguyên liệu chế được đây này, và tiền bạc cũng như là ngân quỹ để chúng ta có thể nâng cấp được các cái công trình này nhé. Thì đây là một cái logic nâng cấp để giúp cho anh em có thể tiết kiệm tối đa cái nguồn tài nguyên của chúng ta và chúng ta có thể phát triển nhanh nhất có thể. Đấy. Một số cái lỗi sai lầm phổ biến của nhiều người chơi đấy là chúng ta nâng cấp vào các cái công trình mà cho tài nguyên theo giờ như thế này quá sớm. Bởi vì chúng ta có thể hình dung là khi mà lên được một cấp độ nó tiêu tốn yêu cầu rất ít. Chúng ta cảm giác nó rất ít như thế này thôi, nhưng mà khi mà lên đến một cấp độ nào đó nó sẽ tiêu tốn của chúng ta rất nhiều và nó sẽ kìm hãm lại cái tốc độ phát triển của chúng ta. Tuy nhiên nó đổi lại thì nó sẽ cho chúng ta cái lượng theo giờ, nhưng mà nếu như trong giai đoạn đầu game thì anh em online thường xuyên thì cái theo giờ này chúng ta đi khai thác ở xe bên ngoài thì nó sẽ nhanh hơn là cái việc mà chúng ta thu thập ở đây. Và cái số mà thu thập được ở đây nó bù lại cái lượng tài nguyên mất đi. Đây này, bù lại lượng tài nguyên mất đi 80 theo giờ mà bao giờ hồi được lại 1.000, 1.600, 1.000. Được chưa? Nó rất là lâu nhá, mà tốn. Đấy, cho nên là nó sẽ không hiệu quả bằng cái việc là chúng ta tập trung vào trại lính số 1 để nâng cấp để cho cái đơn vị xe tăng của anh em nó khỏe nhất nhá. Trại lính số 1 xong mà vẫn chưa đủ thì nâng trại lính số 2, tiếp tục lại trại lính số 3 thì chắc chắn là đủ. Đấy, là chúng ta đủ điểm xây dựng và lại nâng cấp tiếp đến nhà chính. Ok. Rồi thì chúng ta sẽ có một vài cái mốc cực kỳ quan trọng cần phải để ý, đấy là mốc nhà chính của level 26. Đầu trò chơi là chúng ta cần phải target được cái level 26 này sớm nhất có thể. Được chưa? Sớm nhất có thể nhé. Đấy. Đừng có nâng cấp lan man, bởi vì tại sao lại lên đến level 26 thì nó sẽ cho cái này. Chúng ta sẽ có cái phần công nghệ máy tính này, là nó sẽ tăng tốc độ nghiên cứu của tất cả các nghiên cứu của chúng ta lên. Thì khi mà lên đến được level 26 là anh em sẽ phải tập trung nghiên cứu cái này. Ok. Thì đây là một trong số những lợi ích của cái phần cây công nghệ cũng như là cái mức độ nhà chính của level 26 và cái trung tâm nghiên cứu level 26 nhé. Rồi, còn nghiên cứu như thế nào và nghiên cứu ra làm sao cho nó hiệu quả thì có lẽ là hẹn anh em ở trong cái tập tiếp theo của series chinh phục Warpath lần sau nhé. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại anh em ở trong các video clip của series này cũng như là series khác. Goodbye.